cao hơn cái A-la-hán đó gọi là duyên giác, tức cái thừa duyên giác, cái tập duyên giác luôn. Okay. So first of all, you reach the level of A-la-hán, the one I just mentioned before, and then the next level is a duyên giác. Yeah, because we need to use that term now. Yeah, but you can see it in two different levels. Họ tu theo cái thập nhị nhân duyên á, 12 cái nhân duyên. Yeah. Their core method is to practice in the 12 Tập 12 nhân duyên. Nói đã nhân tức là cái duyên đối đạo, tức là 12 cái liên quan với nhau đi. 12 interaction, 12 karma interactions. Vì cái thừa này đó, họ sẽ chấm dứt được một cái niệm thanh tịnh của A-la-hán. Yeah. This level, they will finish the calmness of the lower level because they are more advanced. Thì họ lọt vào không có niệm nào hết. Yeah. Remember that we said that when you in the mindfulness, the calmness, actually it's still a thought, but it's a quiet thought. But when you move up to the next level, the duyên giác level, you don't have any thought at all. Cái đó gọi là không có ngã. Không có ngã, nói là không có ngã. And at that point, the duyên giác, you don't live with the ego anymore. Có cái ngã và không ngã là sản phẩm của ý thức, tức là vô minh đó. Cũng như là tức cái thừa duyên giác thì vẫn nằm ở trong cái không ngã đó. Okay, so tức là vô thị vô minh đó. You see, when you reach the level duyên giác, you don't have the ego. So you're still in between ego and non-ego. It's still the product of your mind. Cái người Bắc Tông còn gọi là cái hệ đại thừa. Ta dùng một niệm của ý thức này để cắt đứt cái không có cái ngã đó. Okay. When you have the ego or you don't have the ego, you still in the two opposing forces pulling each other. And then the Mahayana method, or this method, is to cut off both sides, ego and non-ego. Có cái ngã và không ngã là cái hai pháp tương đối. Chướng ngại làm cho cái Phật tánh của mình nó không được hiện ra. Actually, living with the ego or not living the ego are two relative things to each other. They are related to each other. So we're still in the relative state of mind, not the absolute state of mind. Cho nên muốn Phật tánh hiện ra cần phải lìa cái có ngã và không có ngã. Okay, so if you want to reveal your true self, your awakened self, you have to leave both sides, living with the ego and not living with the ego, because living with the ego and not living with ego will create an equilibrium to hide you away from getting to your true self. Có ngã và không ngã là tương đối. Nói là. Yeah, because having the ego, not having ego are relative. Muốn lìa cái tương đối đó thì nó có hai cách để mà lìa. Một cách gián tiếp là tu theo Bắc Tông, là tu theo
thiền quán của kinh điển Bắc Tông. Một cách là tham thiền bên Thiền Tông. Okay. In order not to be trapped in the relativity of the two sides having ego and not having ego, there are two ways to do that. One is to follow the Mahayana teachings. The other is this method. Như theo kinh điển để mà thiền quán của Bắc Tông á, thì cuối cùng cũng đến mức nhưng mà nó phải theo cái thứ lớp như là thập tính, thập trụ, nói tên luôn ha. Thập tính, thập trụ, thập hạnh, thập hồi hướng, thập địa, rồi đến cuối cùng là đẳng giác. Đó là có từng tự theo cái cấp bậc mà lên, gọi là thiền gián tiếp. If you follow the indirect method, the Mahayana method, you have 52 different levels to go through. Đến thập tính, thập trụ. Cấp. Cái tên để cho nó biết cách anh nó được rồi. Yeah. You have to pass many different levels. Nhưng mà cuối cùng á, chỗ giác ngộ á, thì phải phát khởi cái thắc mắc là không biết như thế nào và không thể trả lời được, cũng phải thắc mắc. And then doesn't matter how many levels you pass, if you want to hit the core level in order to be awakened, you have to go through a state of not knowing things around you. And then it's not just a not knowing thing around you, but you still have the desire to know something, but you couldn't figure it out. Cái pháp Thiền Tông là cái pháp trực tiếp từ cái địa vị phàm phu như chúng ta như thế này. Chỉ cần hỏi cái câu thoại đầu là hỏi cái câu hỏi vô nghĩa vô vị để kích thích lên cái niệm thắc mắc không biết như thế nào, rồi giữ cái niệm không biết như thế nào liên tục, rồi nó sẽ tự cắt đứt nó, gọi là kiến tánh. This method will help you to be a layman and Chướng ngại làm cho cái Phật tánh của mình nó không được hiện ra. actually living with the ego or not living the ego are two relative things to each other. They are related to each other. So we're still in the relative state of mind, not the absolute state of mind. Cho nên muốn Phật tánh hiện ra cần phải lìa cái có ngã và không có ngã. Okay, so if you want to reveal your true self, your awakened self, you have to leave both sides, living with the ego and not living with the ego, because living with the ego and not living with ego will create an equilibrium to hide you away from getting to your true self. Có ngã và không ngã là tương đối, nói là. Yeah, because having the ego and not having ego are relative. Muốn lìa cái tương đối đó thì nó có hai cách để mà lìa. Một cách gián tiếp là tu theo Bắc Tông, là tu theo thiền quán của kinh điển Bắc Tông. Một cách là tham thiền bên Thiền Tông. Okay. In order not to be trapped in the relativity of the two sides having ego and not having ego, there are two ways to do that. One is to follow the Mahayana teachings. The other is this method.
Như theo kinh điển để mà thiền quán của Bắc Tông á, thì cuối cùng cũng đến mức nhưng mà nó phải theo cái thứ lớp như là thập tính, thập trụ, nói tên luôn ha. Thập tính, thập trụ, thập hạnh, thập hồi hướng, thập địa, rồi đến cuối cùng là đẳng giác. Đó là có từng tự theo cái cấp bậc mà lên, gọi là thiền gián tiếp. If you follow the indirect method, the Mahayana method, you have 52 different levels to go through. Nên thập tính, thập trụ. Cấp. Cái tên để cho nó cũng biết cách nó được rồi. Yeah. You have to pass many different levels. Nhưng mà cuối cùng á, chỗ giác ngộ á, thì phải phát khởi cái thắc mắc là không biết như thế nào, mà không thể trả lời được, cũng phải thắc mắc. And then doesn't matter how many levels you pass, if you want to hit the core level in order to be awakened, you have to go through a state of not knowing things around you. And then it's not just a not knowing things around you, but you still have the desire to know something, but you couldn't figure it out. Cái pháp thiền tông là cái pháp trực tiếp từ cái địa vị phàm phu như chúng ta như thế này. Chỉ cần hỏi cái câu thoại đầu là hỏi cái câu hỏi vô nghĩa vô vị để kích thích lên cái niệm thắc mắc không biết như thế nào, rồi giữ cái niệm không biết như thế nào liên tục, rồi nó sẽ tự cắt đứt nó, gọi là kiến tánh. This method will help you to be a layman and to reach the top, the core level, to be awakened directly. You don't need to pass through 52 levels. And in order to do that, you have to practice the unanswerable question. Unanswerable question? Yes. The question without answer. Yes, because those questions you cannot answer using the brain, using your mind, because the answer of the question is beyond the capacity of your brain, but you don't want to focus on the question itself. The question is just a motivation. What you want is to prolong the desire, the feeling that I want to know the answer to the question, but I cannot answer it. And then that desire, that feeling becomes your preoccupation to the question. And then that your unknown mind. Do you understand that part? Okay. Cái không biết như thế nào đó, đó là cái nguồn gốc của vô minh. Mà chính vô minh đó, nó che lấp cái Phật tánh của mình, làm cho Phật tánh mình không hiện ra được. Yeah. So every day in your normal life you hear, and then you go out into keep asking yourself that question. You don't have the answer, so that means that thought cannot be triggered to many thoughts, right? And then the feeling and the desire to know the answer, yet you cannot answer it, is the energy, the force to lead you back to yourself. So you don't need to focus on any single object like the breath or anything in order to have a fixation on it to keep you calm, right? You ask yourself a question, you have the desire, the feeling to the answer, that preoccupation is your energy to lead you back to yourself. Hết cái căng thẳng thần kinh đó, đối với việc tham thiền là cái chuyện nhỏ.
cái chuyện lớn á, phải biết mình là cái gì, tức là phát hiện cái Phật tánh của mình. Yeah. To end the pressure in your daily life is just one benefit in the whole package. It will come naturally. Because since you're in the interaction, you still interact with people, but you're not affected in the interaction. You will find your calmness. However, the sole purpose, the end purpose of this practice is to reveal your true self. Mà Đức Phật á, là muốn mọi người á, phát hiện cái Phật tánh của mình ra ứng dụng. Phật tánh của mọi người á, người này người kia nó không có khác. Đối với Đức Phật cũng không có khác. Chỗ này là hạnh phúc tuyệt đỉnh. Yeah. Okay. When you regain your true self, you are equal to the Buddha, and then when you can see the absolute reality as he does, you reach the ultimate happiness. Thì lúc đó mình sống vẫn bình thường đối với mọi cảnh vật, không có dính mắc, mới thật là không có ngã trong Phật. Can I ask him a question? Yes. Bạn muốn hỏi câu hỏi này? Yes. Để trả lời cái câu đó xong để trả lời. Để trả lời. Yeah. Nói. Quên hả? Muốn hỏi câu hỏi. Ta hỏi đi. Yeah. What would be an example of that? What would be like with a student, let's say Western student you worked with, what would be one of those I have it. Give me a minute. what would be one of those unanswerable questions? She's got it in the pouch. Yeah, I'm doing it. And how does the student, how does the master work with the student Yeah. in that way? Okay. Like his example. Okay, now I'm reading 5 questions to you, and then when you hear the question, if the first thing comes to your mind just like a snap, I don't know. That's your question. That's a good question for you to practice, because the whole point is we need to don't know. If you know it, it doesn't work. Okay, listen. The first question: before the universe exists, what was I? Second question: before my parents were not born, what was my original face? Third question: from where does birth come? To where does death return? Fourth: all things return to the One. Where does the One return? Last question: it's not might, not Buddha, not things. What is it? So from these 5 questions, you know that you cannot use your brain to answer, right? Yeah. So that's why we said we don't want you to use your logical mind, your intuitive mind to answer the question. All the answers to those questions are wrong, right? What we want is to generate the desire, the feeling to know the answer to the question, yet you cannot answer. And then when that desire, that feeling become your concern, become your preoccupation, and that preoccupation will naturally lead you back to a different field of your mind. And that field of your mind we call the not knowing. Not knowing doesn't mean that you're stupid or you're dumb. You're so concerned about your question, but you don't know the answer. That's the not knowing.